Hướng dẫn vibe coding cho người mới bắt đầu. Đây là bước ngoặt lớn trong phát triển phần mềm nhiều năm qua và tôi sẽ hướng dẫn chi tiết cho bạn. Trước hết là khái niệm vibe coding cùng các công cụ hỗ trợ. Tiếp theo, chúng ta sẽ xây dựng ứng dụng thực tế từ đầu. Bạn sẽ học cách lập kế hoạch, tạo prompt, thêm đăng nhập, thanh toán, xuất bản và kết nối GitHub để phát triển lâu dài. Không cần kinh nghiệm lập trình, không cần nền tảng kỹ thuật. Chỉ cần làm theo hướng dẫn, cuối cùng bạn sẽ có ứng dụng chạy trực tiếp trên Internet. Không phải bản demo mà là một ứng dụng thực sự mà bất kỳ ai cũng có thể dùng. Tôi đã ra mắt một sản phẩm thực tế theo cách này và đang có khách hàng trả phí. Vì vậy, tôi sẽ chia sẻ ưu và nhược điểm của Vibe Coding. Hãy cùng theo dõi phần đó nhé. Nhưng trước tiên, Vibe Coding là gì và tại sao ai cũng nói về nó? Vibe Coding là lập trình bằng cách mô tả yêu cầu bằng ngôn ngữ tự nhiên để AI tự động thực hiện. Từ thiết kế, cơ sở dữ liệu đến hệ thống đăng nhập, tất cả. Thuật ngữ này được Andres Karpathy, chuyên gia AI hàng đầu thế giới đặt ra năm 2025. Mô tả là chỉ cần nhìn, nói, chạy thử, sao chép dán đến khi phần mềm chạy đúng ý. Bạn không viết mã, bạn chỉ dẫn cho AI. Cơ chế hoạt động như một vòng lặp. Bạn chỉ cần mô tả ứng dụng về tính năng và người dùng, rồi AI sẽ tạo ra ứng dụng hoàn chỉnh. Bạn kiểm tra nó rồi nói cho AI biết cần thay đổi gì. AI sẽ tự điều chỉnh và bạn cứ lặp lại quá trình này đến khi ứng dụng làm đúng ý bạn. Chỉ vậy thôi. Khác với việc chỉ dùng ChatGPT, bạn nhờ ChatGPT xây ứng dụng nó chỉ đưa mã nguồn. Mã nguồn rất hữu ích nhưng bạn vẫn cần tự cài máy chủ, cấu hình cơ sở dữ liệu, xử lý lưu trữ và bảo mật. ChatGPT cho bạn nguyên liệu nhưng nó không nấu thành món ăn. Nền tảng Vibe Coding tự làm hết cho bạn. Bạn mô tả ứng dụng, hệ thống sẽ tự tạo, lưu trữ, quản lý dữ liệu lẫn đăng nhập. Tất cả từ đầu đến cuối, nhưng có một điều cần làm rõ. Chỉ một câu mô tả thì không thể tạo ra một ứng dụng hoàn hảo. AI không phải là phép thuật, ít nhất là chưa. Bạn vẫn phải hướng dẫn, kiểm thử và lặp lại quá trình. Kỹ năng nằm ở các bạn giao tiếp, ở việc bạn mô tả chính xác điều mình muốn như thế nào. Chúng ta sẽ tập trung vào đây để tạo ra được kết quả thật sự tuyệt vời thay vì phải nhận lấy sự thất vọng. Đó chính là Vibe Coding. Bây giờ, hãy để cho tôi cho các bạn xem những công cụ thực tế đang hiện có. Hiện tại có hơn một tá công cụ Vibe Coding ngoài kia và mỗi tháng lại có thêm nhiều công cụ mới ra mắt. Tôi sẽ giới thiệu nhanh cho bạn về các nhóm chính để bạn biết có những gì, rồi sau đó chúng ta sẽ cùng chọn một công cụ và xây dựng một thứ gì đó. Những công cụ này được chia thành 3 nhóm. Đầu tiên là các nền tảng xây dựng ứng dụng tất cả trong một. Điển hình như Base 44, Lovable và Bolt New. Bạn mô tả ứng dụng và họ sẽ tạo ra tất cả. Từ giao diện phần back-end, cơ sở dữ liệu đến lưu trữ. Không cần chạm đến mã nguồn hay thiết lập máy chủ, chỉ cần mô tả điều bạn muốn và nền tảng sẽ lo liệu tất cả. Đây là cách dễ nhất cho người mới và cũng là điều hầu hết mọi người nghĩ tới khi nói về lập trình không code. Nhóm thứ hai là các trình soạn thạo mã nguồn tích hợp AI. Các công cụ như Cursor, Windsurf và GitHub Copilot. Những công cụ này vẫn sử dụng trình soạn thạo mã truyền thống. Bạn vẫn nhìn thấy các tệp mã thực sự, nhưng AI sẽ viết phần lớn mã cho bạn. Mô tả ý tưởng bằng ngôn ngữ tự nhiên, AI sẽ tự hoàn thiện phần còn lại. Công cụ này hợp với người có nền tảng lập trình hoặc muốn kiểm soát sâu quá trình xây dựng. Thứ ba là các AI agent lập trình như Replit Agent, Cloud Code hoặc Codex. Đây là những hệ thống AI có thể tự lên kế hoạch, viết và triển khai mã một cách tự động hơn. Bạn chỉ cần đưa ra mục tiêu và chúng sẽ tự tìm ra các bước thực hiện. Chúng mạnh mẽ hơn nhưng cũng phức tạp hơn khi sử dụng. Đây giống như một công cụ dành cho người dùng nâng cao. Trong video này chúng ta sẽ sử dụng Base 44. Đây là một trong những lựa chọn thân thiện nhất với người mới bắt đầu và nó xử lý mọi thứ chỉ trong một nền tảng. Từ thiết kế, cơ sở dữ liệu đến lưu trữ, tất cả đều có sẵn. Và nếu nghe quen thì đúng rồi, vì Wix đã mua lại Base 44. Đây không phải dự án nhỏ lẻ nào đâu. Đây là một nền tảng thực sự với sự hậu thuẫn vững chắc. Điều đó có nghĩa là bạn có thể làm theo dù bạn có kinh nghiệm hay không. Và đến cuối video bạn sẽ có một sản phẩm thực sự hoạt động trên Internet. Bắt đầu thôi nào. Tôi đã để một đường link trên màn hình và trong phần mô tả video. Bạn chỉ cần nhấp vào là sẽ đến thằng Base 44, nơi bạn có thể bắt đầu xây dựng miễn phí, không cần thẻ tín dụng. Hãy mở đường link đó ra để bạn có thể làm theo tôi từng bước một. Khi bạn nhấp vào đường link đó, bạn sẽ được chuyển đến trang này hoặc một trang rất giống như vậy. Và bạn sẽ thấy ngay một hộp chat. Hộp này sẽ yêu cầu bạn mô tả ứng dụng của mình. Nhưng thực ra đây không phải là một hộp chat thật sự. Chúng ta cần đăng ký tài khoản trước đã. Để làm điều đó, chỉ cần nhấn vào nút Build Now. Sau đó, hãy làm theo hướng dẫn để thiết lập tài khoản Base 44 của bạn. Tôi sẽ gặp bạn ở trang Dashboard. Và ngay tại Dashboard này, chúng ta có thể thấy một hộp chat thật sự mà chúng ta sẽ dùng để xây dựng ứng dụng của mình. Bây giờ, trước khi đi tiếp, tôi muốn lưu ý rằng giao diện này có thể sẽ hơi khác một chút vào thời điểm bạn xem video này. AI phát triển rất nhanh và phần mềm thì thường xuyên được cập nhật. Vì vậy, nếu giao diện không giống hoàn toàn, đừng lo lắng nhé.
Chỉ cần cố gắng hiểu các khái niệm mà tôi trình bày hôm nay và áp dụng những gì bạn đã học vào giao diện thực tế khi bạn làm theo. Trước khi bắt đầu xây dựng, tôi muốn chỉ cho bạn một điều sẽ tạo ra sự khác biệt lớn cho ứng dụng của bạn và giúp bạn tiết kiệm tiền trong quá trình này. Ở góc trên bên trái, hãy nhấp vào menu thả xuống Workspace. Tại đây, Base 44 sử dụng hệ thống tín dụng. Với gói miễn phí, bạn nhận được 5 tín dụng tin nhắn mỗi ngày. Các tín dụng này không nhất thiết là một đổi một. Một thay đổi nhỏ chỉ tốn một phần nhỏ của một tín dụng. Nếu yêu cầu AI xây dựng tính năng mới thì sẽ tốn thêm tín dụng. Gói miễn phí đủ để bạn tạo ứng dụng đầu tiên và thử vài thay đổi. Tuy nhiên nếu lao vào xây dựng với ý tưởng mơ hồ, bạn sẽ sớm hết tín dụng khi cố gắng đạt được điều mình muốn. Vì vậy chúng ta sẽ lập kế hoạch trước. Base 44 có tính năng cho việc này, gọi là chế độ Plan Mode. Khi tạo ứng dụng mới, bạn sẽ thấy nút Plan nhỏ này. Nhấn vào đó. Bây giờ chúng ta đang ở chế độ lập kế hoạch. Tại đây chúng ta có thể nhập mô tả đơn giản về thứ mình muốn và Base 44 sẽ giúp tinh chỉnh lời nhắc mà AI sử dụng để xây dựng ứng dụng. Vậy tôi chỉ cần gõ ẩn dụng đề xuất phim rồi nhấn gửi. Sau đó AI sẽ hỏi một số câu hỏi định hướng để hiểu mục tiêu, đối tượng sử dụng, các tính năng cốt lõi, sở thích thiết kế, đại loại như vậy. Ở đây nó hỏi ứng dụng này dành cho ai và sẽ được sử dụng như thế nào. Vậy tôi sẽ trả lời là công chúng nói chung. Cách cốt lõi để tạo ra các đề xuất là gì? Và chúng ta sẽ nói là dựa trên đánh giá. Và phong cách hình ảnh bạn muốn hướng tới là gì? Hãy chọn phong cách tối và điện ảnh. Chỉ cần trả lời các câu hỏi mà nó đưa ra. Và khi hoàn tất, nó sẽ đưa ra một kế hoạch. Bạn có thể nhấn xem thêm để xem tất cả chi tiết. Bạn có thể cuộn xuống để xem mọi thứ mà nó đã viết. Và nếu bạn muốn thay đổi bất cứ điều gì, bạn chỉ cần gõ vào khung chat bằng ngôn ngữ tự nhiên và yêu cầu AI cập nhật. Điều tuyệt nhất là chế độ lập kế hoạch không tốn bất kỳ tín dụng nào. Bạn chỉ đang trò chuyện với AI, sắp xếp ý tưởng của mình và xây dựng một bản thiết kế chi tiết cho ứng dụng. Tất cả đều miễn phí. Tín dụng chỉ bị trừ khi bạn nhấn bắt đầu xây dựng. Nhìn xem chúng ta đã có gì rồi này. Chúng ta bắt đầu với một ý tưởng sơ khai và AI đã biến nó thành một kế hoạch có cấu trúc với các tính năng rõ ràng, lùa người dùng và định hướng thiết kế. Đây chính là nền tảng mà Base 44 sẽ xây dựng từ đó. Càng đưa vào nhiều chi tiết ở đây, kết quả đầu tiên của bạn sẽ càng tốt và bạn sẽ tốn ít tín dụng hơn để chỉnh sửa sau này. Đây là một mẹo nhỏ nhanh cho bạn. Nếu bạn chưa chắc mình muốn xây dựng gì, bạn có thể dùng một công cụ như Claude hoặc ChatGPT để động não ý tưởng trước cả khi bạn mở Base 44. Hãy nghĩ nó như một cuộc trò chuyện với bạn bè trước khi bạn ngồi xuống phát thảo bản thiết kế. Khi đã biết mình muốn gì, chế độ lập kế hoạch giúp biến ý tưởng thành sản phẩm AI thực sự có thể xây dựng. Được rồi, kế hoạch này ổn đấy. Hãy nhấn vào bắt đầu xây dựng. Ngay lập tức, Base 44 sẽ bắt đầu xây dựng ứng dụng. Bạn có thể thấy các tệp đang tạo theo thời gian thực ở thanh bên trái. Quá trình này mất vài phút, hãy kiên nhẫn. Khi xong, bạn sẽ thấy kết quả như thế này. Đây là Cinematch, bản nháp đầu tiên của ứng dụng do Base 44 tạo ra. Ngay phía trên cùng, chúng ta có thanh tìm kiếm để tìm các bộ phim cụ thể. Chúng ta có các thẻ để lọc theo từng thể loại phim. Khi di chuột qua các bộ phim khác nhau, có một số hiệu ứng chuyển động tương tác khá đẹp mắt. Hình ảnh sẽ phóng to lên và bộ phim được làm nổi bật. Ở phía trên chúng ta có các tab khác nhau cho một đánh giá của tôi. Có vẻ như nếu đăng nhập thì chúng ta có thể theo dõi các đánh giá. Tương tự với danh sách xem, nơi chúng ta có thể lưu lại các bộ phim. Và sau đó là các đề xuất dành cho người dùng dựa trên sở thích của họ. Nhìn chung, đây là một khởi đầu khá tốt. Base 44 đã tạo ra một ứng dụng giao diện người dùng hoàn chỉnh. Nếu bạn tự lập trình từ đầu, việc này có thể mất vài ngày, nhưng vẫn còn một số vấn đề mà chúng ta có thể muốn giải quyết. Ví dụ đây không phải là các poster phim thật. Chúng ta có lẽ sẽ muốn sửa điều đó. Có một tùy chọn để đăng nhập để lấy các đánh giá, nhưng tôi vẫn chưa thấy cách nào để đăng nhập, nên chúng ta cần thêm chức năng xác thực. Cá nhân tôi khi nhìn vào đây, tôi không thích kiểu chữ serif này cho phần tiêu đề. Tôi nghĩ sẽ trông đẹp hơn nhiều nếu chúng ta dùng phông chữ sans serif. Tiếp theo tôi sẽ chỉ bạn cách thay đổi ứng dụng. Bạn đầu tiên thường chưa hoàn hảo. Kỹ năng thực sự khi lập trình Vibe là biết cách điều chỉnh AI cho tốt hơn. Có vài cách để thực hiện. Để tôi chỉ cho bạn. Đầu tiên là bảng chủ đề Theme Panel. Nhấn vào biểu tượng chủ đề, chính là nút bảng màu ở phía trên cùng của trình chỉnh sửa. Đây là nơi bạn thiết lập màu sắc và phông chữ cho toàn bộ ứng dụng chỉ trong một chỗ. Chọn màu chủ đạo, màu nền, chọn phông chữ của bạn. Và những thay đổi đó sẽ được áp dụng ngay lập tức ở mọi nơi. Tính năng này miễn phí và không tốn bất kỳ credit nào. Ví dụ, hãy thử thay đổi màu vàng chủ đạo này thành một tông màu khác, một sắc thái khác. Chúng ta sẽ đặt nó thành màu cam rực rỡ này chẳng hạn. Trông khá đẹp đấy. Và nếu chúng ta nhấn lưu và áp dụng, bạn sẽ thấy màu sắc của ứng dụng đã được cập nhật ở mọi nơi mà trước đó dùng màu vàng. Tiếp theo là chế độ chỉnh sửa trực quan Visual Edit Mode. Nhấn chỉnh sửa ở góc trên bên trái của thanh công cụ. Tính năng này cho phép bạn chọn các phần tử cụ thể trên màn hình và điều chỉnh chúng. Bạn có thể thay đổi màu của một nút, chỉnh lại khoảng cách ở một phần nào đó,
hoặc xóa đi những gì không cần thiết. Nó giống như bảng chủ đề nhưng dành cho từng phần tử riêng lẻ thay vì toàn bộ ứng dụng, cũng hoàn toàn miễn phí, không tốn credit nào cả. Ví dụ, có thể chúng ta muốn thay đổi nội dung của đoạn văn bản này. Chúng ta có thể nhấp vào nó rồi nhấn vào biểu tượng chữ T để thay đổi nội dung văn bản. Chúng ta sẽ đổi thành hãy đánh giá những gì bạn đã xem để nhận được gợi ý cá nhân hóa. Sau đó, nếu chúng ta nhấn Extend thành công cụ này, sau một lúc bạn xem trước của ứng dụng sẽ được cập nhật và thay đổi đã được lưu lại. Giữa bảng chủ đề và chế độ chỉnh sửa trực quan, bạn thỏa sức thiết kế mà không cần dùng chat AI. Hãy tiết kiệm credit cho những việc thực sự cần AI hơn. Thêm tính năng, thay đổi chức năng và sửa logic. Một điều quan trọng là Base 44 luôn lưu lại lịch sử phiên bản ứng dụng. Bạn có thể truy cập lịch sử này ngay ở góc trên bên trái qua biểu tượng đồng hồ nhỏ này. Nếu thay đổi gây lỗi, bạn dễ dàng khôi phục lại phiên bản trước đó. Ví dụ, chúng ta có thể nhấp vào phiên bản cũ hơn ở đây để tải phiên bản có màu vàng thay vì màu hiện tại. Nó giống như một nút hoàn tất cho cả ứng dụng, cực kỳ tiện lợi. Với những thay đổi ngoài giao diện như thêm tính năng, đổi cách hoạt động hay sửa lỗi, AI chat sẽ vào cuộc và thì đó là lúc bạn sử dụng credit. Đây là cách mình làm. Mình chỉ cần đi qua ứng dụng và mô tả những gì đang thấy. Mình dùng giọng nói để ghi chú trong lúc sử dụng. Các ghi chú sẽ hiện ở phía dưới này dưới dạng văn bản. Khi nói và suy nghĩ xong, mình sẽ tắt chế độ giọng nói. Tất cả ghi chú đó sẽ được gộp vào một tin nhắn kèm mọi yêu cầu thay đổi và gửi đi cùng lúc. Bằng cách đó, mình có thể thực hiện 5 hoặc 6 thay đổi chỉ với chi phí một tin nhắn thay vì tốn credit cho từng thay đổi riêng lẻ. Đó chính là cốt lõi của Vibe Coding. Bạn mô tả điều mình muốn và AI sẽ thực hiện nó. Để mình cho bạn xem, mình sẽ nhấn vào biểu tượng Micro. Được rồi, mình thích giao diện của ứng dụng cho đến giờ, nhưng ở phần tiêu đề trên cùng, cả Cinemax và Discover Films, mình không thích cách chúng hiển thị bằng phông chữ serif. Mình nghĩ chúng sẽ trong sạch sẽ và hiện đại hơn nếu dùng phông chữ sans serif. Ngoài ra, ở phần trên cùng của ứng dụng, phía sau tiêu đề Discover Films, mình nghĩ sẽ đẹp hơn nhiều nếu có một hình ảnh nào đó có thể lấy từ các bộ phim. Kiểu như cách Netflix hiển thị đề xuất phim với một banner rộng đẹp phía sau có lớp phủ lên trên. Và nữa với các hình thu nhỏ phim bên dưới không hình nào thực sự khớp với poster phim thật. Mình nghĩ chúng ta nên lấy poster phim thật thay vì dùng những hình ảnh có sẵn này, hoặc có thể đây là hình do AI tạo ra. Dù thế nào thì chúng ta cũng nên lấy thông tin thật. Những hình ảnh liên quan đến các bộ phim. Khi mình xong, bạn thấy mình bấm vào biểu tượng micro và nó sẽ chuyển hết những gì mình nói thành văn bản. Giờ chúng ta chỉ cần gửi prompt và Base 44 sẽ bắt đầu thực hiện những thay đổi đó. Và chỉ sau vài phút, chúng ta đã có ứng dụng được cập nhật. Và bạn có thể thấy ở phía trên cùng, nó đã lấy hình nền của phim cho phần Hero. Điều này thật tuyệt. Có vẻ như bây giờ chúng ta đã có một loạt poster phim cho các hình thu nhỏ, mặc dù vẫn thiếu hình thu nhỏ của phim bố già. Vậy điều đó cho mình biết một vài điều. Chúng ta cần tìm cách để thực sự lấy được những hình ảnh đó một cách ổn định, củng cố lại logic đó hoặc tạo ra hình ảnh dự phòng bằng cách nào đó. Nhưng nói chung đây là cách nó hoạt động. Vì vậy khi mình đang xem lại những cập nhật mà nó đã thực hiện, mình chỉ cần bật lại biểu tượng micro ở đây và nói về những gì mình đang thấy rồi gửi những thay đổi đó trở lại cho AI chat. Bạn có thể làm điều này nhiều lần cho đến khi ứng dụng hoạt động và trông đúng như mong muốn. Nếu không muốn dùng giọng nói, bạn luôn có thể gõ trực tiếp trong hộp chat. Và nếu cần, bạn thậm chí có thể chụp màn hình hoặc tải tệp lên để giúp AI hiểu rõ những gì bạn đang suy nghĩ. Bây giờ, trước khi đi tiếp, hãy cùng xem ứng dụng này trông như thế nào trên điện thoại. Ở góc trên bên phải, có một menu thả xuống breakpoint hiển thị biểu tượng của một máy tính để bàn. Bạn có thể thay đổi nó để xem ứng dụng này sẽ trông ra sao trên máy tính bạn hoặc thiết bị di động. Vậy hãy thử xem nhé. Và nhìn cũng khá ổn đấy. Nó đã thu gọn các mục trong phần tiêu đề thành các nút biểu tượng đơn giản. Và cũng thu gọn các poster phim mà bạn có trong một hàng. Chỉ còn lại 2 poster nên dễ xem hơn trên điện thoại. Base 44 mặc định tạo ứng dụng đáp ứng tự động thích nghi với bất kỳ kích thước màn hình nào, nhưng vẫn nên kiểm tra lại. Nếu trông không ổn trên di động, hãy thêm vào danh sách thay đổi cho lần nhắc AI tiếp theo. Cho đến giờ, tất cả những gì chúng ta làm đều ở gói miễn phí. Bạn đã xây dựng một ứng dụng, tùy chỉnh nó, kiểm tra giao diện trên di động và chưa tốn một đồng nào. Đó chính là điểm tuyệt vời của Vibe Coding. Bạn có thể biến ý tưởng thành một nguyên mẫu hoạt động mà không phải chi tiêu gì cả. Nhưng có một điều như thế này. Mỗi nền tảng Vibe Coding đều có một gói miễn phí để bạn thử nghiệm và một gói trả phí cung cấp các tính năng cần thiết. Bạn cần thực sự biến nguyên mẫu thành một sản phẩm hoàn chỉnh. Những thứ như tài khoản người dùng, xử lý thanh toán, tên miền riêng và xuất mã nguồn. Điều này đúng dù bạn dùng Base 44, Lovable, Bolt hay bất kỳ công cụ nào khác. Gói miễn phí là nơi bạn học hỏi và thử nghiệm. Gói trả phí giúp bạn xây dựng những giá trị thực. Với Base 44, đó là gói Builder giá $40 mỗi tháng.
Với mức giá đó bạn sẽ nhận được 250 tín dụng tin nhắn, các chức năng backend cho thanh toán, email, hỗ trợ tên miền riêng và tích hợp GitHub. Nói chung bạn có mọi thứ cần thiết để chuyển từ những gì chúng ta đã xây dựng cho đến nay thành một sản phẩm thực sự có thể ra mắt. Để bạn dễ hình dung, vài năm trước tôi đã trả cho một lập trình viên hơn 20.000 đô la để xây dựng một MVP đơn giản và mất hàng tháng trời. Giờ đây bạn có thể làm tương tự với giá một bữa tối. Khi sẵn sàng nâng cấp, hãy chọn biểu tượng Base 44 ở góc trên bên trái, rồi chọn nâng cấp gói. Trang tiếp theo, làm theo hướng dẫn để nâng cấp lên gói Builder hoặc cao hơn. Bạn có thể chọn trả theo năm hoặc tháng. Tôi khuyên nên chọn gói theo năm để được tặng miễn phí một tên miền một năm. Bạn cũng sẽ tiết kiệm tiền lâu dài. Nếu muốn bắt đầu với cam kết nhỏ hơn và chọn gói theo tháng vẫn được. Hãy chọn cách phù hợp nhất rồi làm theo hướng dẫn thanh toán. Hẹn gặp bạn ở bước sau. Khi đã lên gói Builder, nền tảng mở ra nhiều tính năng mới, bắt đầu với xác thực người dùng, tính năng giúp biến dự án từ demo thành ứng dụng thực tế. Hiện tại, bất kỳ ai mở ứng dụng của bạn đều nhìn thấy cùng một nội dung. Không có cách nào để ai đó tạo tài khoản, đăng nhập hoặc có trải nghiệm cá nhân hóa riêng. Xác thực chính là thứ thay đổi điều đó. Đây là hệ thống cho phép người dùng đăng ký, đăng nhập và có dữ liệu riêng để thông tin của mỗi người luôn tách biệt với những người khác. Đó chính là điều khiến một ứng dụng trở thành ứng dụng của riêng họ, chứ không chỉ là một trang web. Và một trong những điểm khác biệt của các nền tảng lập trình Vibe so với việc dùng ChatGPT là những tính năng như thế này đã được tích hợp sẵn. Bạn không cần phải thiết lập một dịch vụ xác thực riêng biệt hay phải tìm cách lưu trữ mật khẩu một cách an toàn. Bạn chỉ cần bật nó lên là xong. Trong trình chỉnh sửa Base 44, nhấp vào tab Dashboard ở thanh công cụ trên cùng, sau đó chọn Settings, rồi nhấp vào mục xác thực. Tại đây Base 44 hỗ trợ nhiều phương thức xác thực có sẵn để bạn tùy chỉnh. Cách đơn giản nhất là dùng email và mật khẩu. Người dùng của bạn sẽ tạo tài khoản, đặt mật khẩu và đăng nhập. Nhưng bạn cũng có thể bật đăng nhập xã hội với Google, Microsoft, Facebook và Apple. Tôi sẽ chỉ giữ lại email, mật khẩu và Google vì những lựa chọn này đáp ứng phần lớn người dùng. Các phương thức xác thực đã có sẵn, nhưng chúng ta vẫn cần thêm các trang để người dùng có thể đăng ký và đăng nhập vào ứng dụng của mình. Hãy quay lại phần chat và thực hiện điều đó. Tôi sẽ nhấp vào xem trước, preview, rồi trong phần chat chúng ta sẽ nói thêm các trang đăng ký và đăng nhập để người dùng có thể tạo và quản lý tài khoản của riêng họ. Ngoài ra, hãy thêm một nút đăng xuất hiện ở góc trên bên phải cho bất kỳ ai đã đăng nhập và biến nó thành nút đăng ký, đăng nhập khi họ chưa đăng nhập. Chúng ta sẽ gửi yêu cầu này. Và khi hoàn tất, bạn có thể thấy Base 44 vừa thiết lập sau một hệ thống xác thực đầy đủ. Có một nút đăng xuất ở góc trên bên phải. Sau khi tôi nhấp vào đó, chúng ta sẽ thấy trang đăng nhập. Tôi sẽ tiến hành đăng nhập. Đã đăng nhập lại. Chúng ta có hệ thống xác thực hoàn chỉnh, lưu mật khẩu an toàn, quản lý phiên, trang đăng nhập và đăng ký. Chỉ qua vài bước và một câu lệnh. Nếu lập trình truyền thống, việc này có thể mất vài ngày. Bạn cũng có thể phân quyền truy cập khác nhau. Trong bảng điều khiển, bạn hãy chọn một người dùng. Bạn sẽ thấy vai trò của tôi là quản trị viên. Quản trị viên xem được tất cả, còn người dùng thông thường chỉ xem được dữ liệu của riêng mình. Base 44 xử lý việc này bằng bảo mật cấp dòng. Bạn không cần phải hiểu các chi tiết kỹ thuật, chỉ cần nói cho AI mỗi loại người dùng nên nhìn thấy những gì và hệ thống sẽ tự động thiết lập cho bạn. Tôi biết bạn thấy có rất nhiều thứ đang diễn ra, nhưng ý chính là bạn không cần phải hiểu hết ngay lúc này, nền tảng sẽ xử lý mọi thứ cho bạn. Bây giờ người dùng đã có thể đăng nhập. Hãy nói về điều biến một ứng dụng thành một doanh nghiệp. Đó là nhận thanh toán. Nhưng phần này thực ra còn lớn hơn cả chuyện thanh toán. Điều chúng ta thực sự làm ở đây là kết nối ứng dụng của bạn với các dịch vụ bên ngoài. Thanh toán qua Stripe, gửi email qua một dịch vụ như Resend, nhắn tin qua Twilio. Đây được gọi là các tích hợp bên thứ ba, những công cụ đã có sẵn mà ứng dụng của bạn có thể giao tiếp. Bạn không cần phải tự xây dựng một hệ thống thanh toán từ đầu. Bạn chỉ cần kết nối ứng dụng của mình với Stripe và Stripe sẽ xử lý vấn đề tiền bạc. Đó chính là sức mạnh của các tích hợp. Vậy hãy bắt đầu với điều mà ai cũng muốn biết. Làm sao để nhận thanh toán? Để thêm thanh toán, chúng ta chỉ cần hỏi AI. Trong phần trò chuyện, tôi sẽ nói kết nối Stripe để chúng ta có thể thu phí khách hàng theo gói đăng ký hàng tháng cho các đề xuất phim cao cấp. Chúng ta sẽ gửi yêu cầu. Nó sẽ phản hồi lại, hỏi chúng ta có cho phép cài đặt Stripe hay từ chối yêu cầu đó. Hãy nhấn vào cài đặt Stripe. Sau vài phút, nó sẽ báo lại rằng mọi thứ đã được kết nối xong. Nó đã tạo một trang cao cấp để giới thiệu gói đăng ký cao cấp mới. Nó đã tạo ra một loạt các hàm backend để quản lý thanh toán, đăng ký và sản phẩm. Và nó cũng đã tạo ra tất cả các phần kỹ thuật cần thiết để quản lý sản phẩm và đăng ký. Nó cũng cung cấp cho chúng ta hướng dẫn về cách kiểm tra tính năng đó. Vì vậy nó nói, nhấn vào đăng ký và sử dụng thẻ demo này. Thử ngay tại đây. Nhấn đăng ký ngay, một thông báo hiện ra cho biết cần làm trên bạn đã xuất bản, nhưng thực tế chưa cần xuất bản để thử. Chỉ cần truy cập đường dẫn này. Tôi sẽ chép nó, mở tab mới và đây là bảng xem trước. Tại đây, chọn nâng cấp lên Premium, nhấn đăng ký ngay. Chúng ta được chuyển đến trang thanh toán thử nghiệm của Stripe.
Hãy nhập thẻ demo đó vào và nhấn thanh toán và đăng ký. Vậy là xong, quy trình thanh toán đã thành công. Xong, chỉ cần nhập lệnh để kết nối thanh toán và sản phẩm. Quy trình thanh toán hiện đã hoạt động. Base 44 thiết lập Stripe ở chế độ thử nghiệm trước. Vì vậy, bạn có thể thử mà không cần giao dịch tiền thật. Bây giờ, nếu chúng ta quay lại bảng điều khiển và vào phần tích hợp, khi bạn sẵn sàng chạy thật, sẽ có một hướng dẫn thiết lập ở đây giúp bạn kết nối với tài khoản Stripe thật của mình. Hiện tại, tôi sẽ không đi qua từng cài đặt của Stripe. Về chủ đề riêng này, tài liệu Base 44 đã hướng dẫn rất kỹ. Nhưng điều quan trọng là bạn vừa thêm chức năng xử lý thanh toán vào ứng dụng của mình chỉ bằng cách hỏi AI. Đó chính là Vibe Coding. Bây giờ, có lẽ bạn sẽ muốn thêm một số logic kinh doanh bổ sung để đảm bảo rằng khách hàng cao cấp sẽ thấy nội dung khác với người dùng miễn phí. Có thể bạn cũng muốn gửi email cảm ơn khi ai đó đăng ký. Hãy nói điều này với AI chat của Base 44. Tôi sẽ dùng chế độ giọng nói một lần nữa. Vui lòng đảm bảo rằng người dùng miễn phí và người dùng trả phí sẽ thấy nội dung khác nhau. Ngoài ra, hãy gửi email xác nhận cho những người đăng ký gói cao cấp mới khi họ đăng ký. Và chúng ta sẽ gửi nó đi. Khi hoàn thành, bạn có thể xem được đã quyết định giới hạn các đề xuất AI chỉ dành cho người đăng ký U Premium và cũng đã thêm email xác nhận vào webhook cho thanh toán Stripe. Vậy nên bây giờ trên này chúng ta có một tab dành cho bạn và có thể thấy rằng tính năng này hiện đã bị khóa như một đặc quyền cao cấp. Bây giờ, người dùng cụ thể mà chúng ta đang sử dụng trong môi trường thử nghiệm này vẫn chưa có đăng ký, nên ở phía sau tôi đã tạo một người dùng thử nghiệm có đăng ký rồi. Điều hay ho là bạn có thể xem cách những người dùng khác nhau trải nghiệm ứng dụng bằng cách nhấn vào 3 dấu chấm ở trên cùng. Nhấn vào hoạt động như người dùng, sau đó chúng ta có thể chọn xem dưới dạng và chuyển sang người dùng thử nghiệm khác ở đây. Bây giờ nếu chúng ta nhấn vào tab đàn cho bạn, chúng ta sẽ thấy rằng cổng đã được mở khóa. Và bây giờ người dùng này có thể nhận được các đề xuất AI tùy chỉnh. Chỉ trong vài phút chúng ta đã đi từ con số 0 đến một ứng dụng có tài khoản người dùng, thanh toán và logic tùy chỉnh. Và chúng ta chưa viết một dòng mã nào cả. Trước khi ra mắt ứng dụng, hãy bàn cách xử lý khi có lỗi, vì chắc chắn sẽ có lúc trục trặc. Lập trình kiểu Vibe hay thông thường thì điều đó cũng hoàn toàn bình thường. Vì vậy, tôi sẽ hướng dẫn bạn cách khắc phục các lỗi phổ biến để tránh lãng phí thời gian, tín dụng, các ứng dụng và tệp liên kết chặt chẽ với nhau. Việc thay đổi một thứ có thể ảnh hưởng đến thứ khác, nên bạn cần kiểm tra ngay sau mỗi lần thay đổi. Thông thường, nếu ứng dụng gặp lỗi, Base 44 sẽ phát hiện. Bạn chỉ cần nhấn nút giải quyết bằng AI. Ở đây ghi rõ hành động này sẽ không tốn tín dụng trong tài khoản. Vì vậy bạn chỉ cần nhấn nút đó và AI sẽ tự động xử lý cho bạn. Bạn không cần trả thêm phí nào. Nó đã phát hiện một lỗi, đánh máy trong đường dẫn import và tự động sửa lại. Bạn nhớ lịch sử phiên bản đã nói trước đó chứ? Đây chính là lúc nó giúp bạn. Nếu một thay đổi nào đó làm hỏng thứ gì, bạn luôn có thể thử quay lại phiên bản trước đó. Bây giờ, một vấn đề phổ biến khác là AI không hiểu chính xác điều bạn muốn. Ở đây tôi đã yêu cầu nó làm cho phần tiêu đề điện ảnh hơn vì muốn mang cảm giác giống như Netflix. Và ngay tại đây nó thực sự đã nâng cấp phần hero theo hướng điện ảnh. Đây không phải là điều tôi mong muốn. Đây là khung mà bạn nên sử dụng trong những tình huống như thế này. Hãy sử dụng định dạng, điều tôi mong đợi so với điều đã xảy ra. Vì vậy, ví dụ, hãy nói rằng trông nó không đúng lắm. Điều tôi mong đợi là bạn nâng cấp phần tiêu đề để trông tối giản và hiện đại hơn. Điều đó xảy ra là bạn đã cập nhật phần hero chứ không phải phần header hoặc thanh điều hướng. Vui lòng hoàn tất thay đổi đã thực hiện ở phần hero và cập nhật phần header dựa trên yêu cầu ban đầu của tôi. Hãy gửi yêu cầu đó đi. Và ở đây nó đã sửa vấn đề với phần hero, đồng thời làm cho tiêu đề Cinematic trông to, đậm và nổi bật hơn, giống phong cách Netflix hơn nhiều. Được rồi, bây giờ là phần ảo thuật ra tiết lộ bí mật của mình. Sự thay đổi mà bạn vừa thấy, cái banner Netflix trong kỳ cục đó, thực ra tôi đã cố tình bảo nó làm như vậy để có thể cho bạn thấy cách sửa nó như thế nào. Tôi phải nói rõ điều này vì tôi không muốn các bạn hiểu lầm, nghĩ rằng AI sẽ mắc những lỗi nghiêm trọng như vậy. Những ví dụ mà bạn sẽ gặp phải khi tự mình code với Vibe thật sự có lẽ sẽ không tệ đến mức đó đâu. Sẽ chỉ có những vấn đề tinh tế hơn nhiều thôi. Và định dạng, tôi mong đợi điều gì so với điều gì đã xảy ra thực sự rất hữu ích để giúp bạn vượt qua những vấn đề đó. Base 44 cũng có một tính năng gọi là chế độ thảo luận, cực kỳ hữu ích khi có điều gì đó không hoạt động mà bạn lại không biết lý do. Bạn có thể nhấn vào thảo luận trong phần chat và bây giờ bạn có thể trò chuyện với AI về ứng dụng của mình mà nó sẽ không thực hiện bất kỳ thay đổi nào. Và việc này chỉ tốn 0,3 tín dụng tin nhắn thôi. Bạn có thể hỏi nó về những gì có thể đang gặp trục trặc, cùng nhau động não giải pháp và cân nhắc các lựa chọn của mình. Nó giống như bạn đang trò chuyện với một đồng đội trước khi thực sự bắt tay vào sửa chữa mọi thứ. Vì nó chỉ tốn một phần nhỏ so với tín dụng thường, bạn có thể trao đổi qua lại mà không lo hết số dư. Tôi vừa thêm gợi ý phim hàng ngày cho phần hero. Nó sẽ luân phiên nhiều phim, nhưng tôi vẫn chưa thực sự hài lòng với giao diện này. Vậy để tôi cho bạn xem chế độ thảo luận trông như thế nào khi áp dụng thực tế. Tôi sẽ lại sử dụng chế độ giọng nói. Phần hero của chúng ta ở đây dường như đang cắt mất phần đầu của mọi người trong các hình ảnh. Họ xuất hiện bị che khuất, hơi ẩn đi bởi phần tiêu đề.
Bạn có thể tìm ra lý do tại sao lại như vậy và sửa nó không. Ngoài ra, bộ phim nổi bật Schindler's List dường như không có hình ảnh nào được hiển thị, chỉ thấy tối thui thôi. Bạn có thể kiểm tra luôn vấn đề đó và lên kế hoạch khắc phục không? Đây là lời nhắc. Bây giờ chúng ta sẽ gửi nó đi. Sau vài phút, chế độ thảo luận phản hồi lại với một câu trả lời cho thấy nó đã đọc và xem xét các tệp, đồng thời xác định được nguyên nhân tiềm ẩn cho cả hai vấn đề. Nó đã đề xuất một kế hoạch để khắc phục từng vấn đề. Và nên bây giờ, để sửa nó, tất cả những gì chúng ta cần làm là tắt chế độ thảo luận và nói kiểu như thế này. Vâng, hãy tiến hành thực hiện những giải pháp đã đề xuất đó đi. Vậy là xong. Nó đã cập nhật phần mềm ở phía trên để đầu của mọi người không bị cắt khỏi những hình ảnh splash này. Nhưng có vẻ như nó thực sự chưa lấy được hình ảnh dự phòng ở đây, như nó đã nói là sẽ làm. Nên đây là lúc chúng ta cần lặp lại, giải thích điều mình mong đợi so với thực tế đã xảy ra, rồi để AI tìm cách giải quyết vấn đề. Kỹ năng gỡ lỗi quan trọng nhất trong vibe coding không phải là kỹ thuật, đó là giao tiếp. Nếu AI làm sai, cách khắc phục gần như luôn luôn là một prompt tốt hơn. Đây là một vấn đề bạn sẽ gặp phải nếu dùng một công cụ như Cursor để xây dựng ứng dụng. Bạn hoàn thành việc xây dựng rất hào hứng, muốn khoe với ai đó, và ứng dụng thì đang chạy trên localhost. Nó chỉ tồn tại trên máy tính của bạn thôi. Bạn bè bạn không mở được, nhà đầu tư cũng không xem được. Nó giống như xây một ngôi nhà mà chỉ mình bạn có thể bước vào. Với Base 44, đó không còn là vấn đề nữa. Ứng dụng của bạn có thể được chia sẻ trực tiếp lên một tên miền công khai chỉ với 4 lần nhấp chuột. Để xuất bản ứng dụng, bạn chỉ cần nhấp vào Publish ở góc trên bên phải, sau đó đổi App Visibility thành Public No Login, rồi nhấn Publish App. Và chỉ đơn giản như vậy, bạn sẽ nhận được xác nhận rằng ứng dụng của mình đã được xuất bản và đang hoạt động trực tuyến. Nếu chúng ta sao chép URL này, mở một tab mới và dán vào, chúng ta sẽ được chuyển ngay đến ứng dụng mới tuyệt đẹp của mình, trực tiếp trên Internet và sẵn sàng để chia sẻ. Nhưng nếu bạn định chia sẻ điều này với người dùng thực, có lẽ bạn sẽ muốn có tên miền riêng của mình. Tên miền này trông khá xấu, nhưng vì chúng ta đang dùng gói Builder nên có thể lấy tên miền tùy chỉnh rất dễ dàng. Quay lại trình chỉnh sửa Base 44, chúng ta vẫn đang dùng tên tạm thời Cinemat cho ứng dụng của mình. Vậy nên hãy thử xem chúng ta có thể tìm được một tên miền.com không. Cho cái đó, chúng ta sẽ nhấn vào nút Publish ở góc trên bên phải, rồi nhấn Get Domain. Nó sẽ tải tên miền tạm thời vào ô tìm kiếm. Chúng ta sẽ thay thế bằng Cinemat và nhấn tìm kiếm. Tên đó không ổn. Chẳng sao, app mình còn mới. Chúng ta vẫn còn thời gian để đổi tên nếu muốn. Hãy thử cái khác như PlotPair.com chẳng hạn. Và tên đó còn trống, chỉ $1 cho năm đầu tiên. Đăng ký thôi, chuyển sang iNotes, thêm tên miền vào giỏ hàng và chọn tiếp tục. Sau đó bạn chỉ cần thực hiện theo quy trình thanh toán để chính thức sở hữu tên miền. Khi quay lại ứng dụng trên Base 44 và nhấn vào nút Publish, bạn sẽ thấy tên miền riêng đã thay thế tên miền tạm thời. Lần tới khi xuất bản, ứng dụng sẽ được đẩy lên trực tiếp trên chính tên miền riêng của bạn. Tuy nhiên chúng ta vừa đổi tên ứng dụng nên hãy cập nhật điều đó trước đã. Chúng ta chỉ cần yêu cầu AI vui lòng cập nhật tên Cinemat thành PlotPair ở tất cả những nơi xuất hiện Cinemat. Sau 1 phút, tên đã được thay đổi. Chúng ta có thể nhấn xuất bản. Sao chép tên miền riêng, rồi khi chúng ta truy cập vào tên miền đun có thể sẽ thấy lỗi DNS. Đừng lo, bạn không làm gì sai cả. Các thay đổi DNS có thể mất vài phút để cập nhật, đôi khi lên đến 1 tiếng, nên đừng hoảng nếu nó chưa hoạt động ngay lập tức. Cuối cùng thì nó cũng sẽ tải được, và như vậy bạn đã có một ứng dụng thực sự trên một tên miền thực sự. Đây không còn là bản demo nữa. Bây giờ bất kỳ ai trên thế giới cũng có thể mở cái này ngay lập tức. Base 44 cũng cho phép bạn biến ứng dụng của mình thành ứng dụng di động gốc cho iOS và Android. Đây là những điều bạn cần biết. Để xuất bản lên App Store của Apple, bạn sẽ cần một tài khoản nhà phát triển Apple. Chi phí là $99 mỗi năm. Với Google Play chỉ cần trả phí $25. Quy trình là Base 44 sẽ đóng gói ứng dụng web của bạn thành định dạng chuẩn của cửa hàng. Không cần học ngôn ngữ lập trình mới hay dùng công cụ riêng biệt nào. Ứng dụng bạn vừa xây dựng sẽ được xuất bản ngay. Bây giờ cần lưu ý vài điều. Quy trình kiểm duyệt của Apple có thể mất thời gian, đôi khi là vài ngày. Và họ có những hướng dẫn cụ thể về những gì ứng dụng được phép làm. Vì vậy đừng mong đợi mọi thứ sẽ diễn ra ngay lập tức. Google thường xử lý nhanh hơn, nhưng họ cũng có những yêu cầu riêng. Kết quả sẽ không hoàn toàn giống như một ứng dụng được xây dựng gốc bằng Swift hoặc Kotlin, nhưng đối với hầu hết các trường hợp sử dụng, đặc biệt là những loại ứng dụng bạn xây dựng với Vibe Coding, thì nó hoạt động rất tốt. Tôi sẽ để liên kết hướng dẫn xuất bản ứng dụng di động của Base 44 trong phần mô tả, để bạn có thể làm theo toàn bộ quy trình từng bước một. Nhưng điều quan trọng nhất là ứng dụng bạn xây dựng trên laptop giờ đã nằm trong túi ai đó. Tiếp theo, tôi muốn nói thật với bạn về tình hình hiện tại của Vibe Coding. Để kiểm chứng ý tưởng kinh doanh, xây dựng MVP hay tạo công cụ nội bộ, thật sự không có gì nhanh hơn. Bản thân tôi đã từng xây dựng một sản phẩm SaaS theo cách này, một nền tảng marketing dành cho các chuyên gia âm thanh, hiện đang có khách hàng trả phí sử dụng. Những nền tảng Vibe Coding này không chỉ là đồ chơi đâu, nhưng cũng có những giới hạn thực sự.
Những ứng dụng phức tạp với nhiều thành phần, ứng dụng cần xử lý lượng truy cập lớn hay cần tùy biến sâu, bạn sẽ gặp phải giới hạn. Về bảo mật, cư dân mạng thường gọi các ứng dụng vibe coded là iSlop. Thú thật, nếu không cẩn thận thì họ nói đúng đấy. Khi AI tạo mã nguồn, nó có thể xử lý khóa API hoặc dữ liệu người dùng không an toàn. Hãy luôn đảm bảo người dùng chỉ thấy dữ liệu của riêng họ. Đừng đưa khóa nhạy cảm vào prompt và hãy chạy kiểm tra bảo mật của Base 44. Chỉ cần những bước cơ bản này sẽ giúp ích rất nhiều. Điều đó không có nghĩa bạn không nên xây dựng, mà là hãy xây dựng thông minh. Tiếp theo, tôi sẽ cho bạn thấy câu trả lời cho những lo ngại này. Nếu bạn chưa quen với GitHub thì đây là nơi các lập trình viên lưu trữ và quản lý mã nguồn. Hãy tưởng tượng nó giống như Google Docs nhưng dành cho mã nguồn. Nó theo dõi mọi thay đổi, cho phép nhiều người cùng cộng tác và là công cụ tiêu chuẩn mà các lập trình viên chuyên nghiệp sử dụng. Base 44 có tích hợp với GitHub. Khi bạn bật tính năng này, toàn bộ mã nguồn phía sau ứng dụng, tất cả những gì Base 44 tạo ra sẽ được đẩy lên một kho lưu trữ GitHub, một nơi mà bạn sở hữu và kiểm soát. Để tôi hướng dẫn bạn cách kết nối, trong Base 44 hãy nhấp vào biểu tượng GitHub. Nó ở cạnh biểu tượng 3 chấm trên thanh công cụ. Sau đó nhấp kết nối với GitHub, rồi chọn kết nối GitHub. Và rồi bạn sẽ thấy một cửa sổ bật lên xuất hiện. Bạn có thể đăng nhập vào tài khoản GitHub hiện có hoặc tạo một tài khoản mới. Tôi sẽ tiếp tục với Google. Sau đó chỉ cần làm theo các hướng dẫn, bạn sẽ được chuyển về Base 44 và cần tạo một repository. Đặt tên cho kho lưu trữ rồi nhấn tạo mới. Ở góc trên bên phải, giờ có chấm xanh trên nút GitHub, cho thấy nó đã được kết nối. Mã nguồn ứng dụng của bạn hiện đã nằm trên GitHub. Từ đây, việc đồng bộ sẽ hoạt động hai chiều. Khi bạn thực hiện thay đổi trong Base 44 ở mục Publish, chúng sẽ tự động xuất hiện trên GitHub. Nếu ai đó push mã nguồn lên GitHub, Base 44 cũng sẽ nhận được những thay đổi đó. Bây giờ, đây là phần thú vị. Nhớ lúc đầu video, tôi đã cho bạn xem 3 nhóm công cụ lập trình Vibe. Các trình xây dựng tất cả trong một trình soạn thảo mã AI và các agent lập trình AI. Chúng ta đã sử dụng một trình xây dựng tất cả trong một suốt thời gian vừa qua. Nhưng bây giờ, mã nguồn của bạn đã nằm trên GitHub. Bạn cũng có thể sử dụng các công cụ khác nữa. Ví dụ, giả sử bạn muốn thay đổi ứng dụng của mình, nhưng bạn gặp khó khăn khi dùng check của Base 44 để diễn đạt đúng ý mình. Bạn có thể clone sao chép kho lưu trữ về máy tính của mình. Mở một công cụ như Clone Code. Đây là một agent lập trình AI, rồi nói trực tiếp với nó điều gì đó như sau. Tôi đang gặp vấn đề là bộ phim Schindler's List dường như không hiển thị bất kỳ hình ảnh nào. Bạn có thể kiểm tra và sửa lỗi đó không? Nó sẽ vào và chỉnh sửa trực tiếp các tệp tin thực tế. Đẩy các thay đổi lên GitHub và Base 44 sẽ tự động nhận diện. Bạn không cần làm gì thêm ngay bây giờ. Bạn vừa xây dựng xong ứng dụng đầu tiên của mình. Đó là thành quả cho thời điểm hiện tại. Tính năng này luôn sẵn sàng. Sức mạnh của Vibe Coding không nằm ở một công cụ đơn lẻ, mà là tất cả những công cụ này phối hợp với nhau. Bạn dùng Builder để tạo ra sản phẩm từ con số 0, và để kiểm soát tốt hơn, bạn có thể dùng công cụ mạnh hơn hoặc thêm cộng sự mà không cần làm lại từ đầu. Tôi sẽ để link hướng dẫn cài đặt GitHub của Base 44 ở mô tả để bạn khám phá khi sẵn sàng. Vibe Coding sẽ không thể thay thế phát triển phần mềm chuyên nghiệp trong thời gian tới, nhưng nó cũng không cần phải làm vậy. Để kiểm chứng xem ý tưởng của bạn thực sự hiệu quả không và đưa nó đến với mọi người, không có gì nhanh hơn thế. Được rồi, bạn vừa đi từ con số không đến một ứng dụng hoạt động với tài khoản người dùng, thanh toán và tên miền riêng, chỉ bằng cách mô tả những gì bạn muốn bằng ngôn ngữ bình thường. Cách tốt nhất để giỏi hơn là xây dựng thêm một cái nữa. Hãy nghĩ ra một ý tưởng khác, mở Base 44 và xem bạn có thể đi xa đến đâu. Dùng liên kết trên màn hình hoặc bấm link đầu trong mô tả dưới để bắt đầu Vibe Coding miễn phí. Cảm ơn đã xem, hẹn gặp lại.